Và trên trang website của tôi thì họ có thể hoàn toàn download 2 đến 3 quyển sách hoàn toàn miễn phí. And these books detail how I got started in business, how I made money, how I learned to sell. It details the how to so you can replicate that. Và những cái cuốn sách này thì nó ghi lại rất là chi tiết cái hành trình khi tôi phát triển doanh nghiệp của mình như thế nào, tôi bán hàng ra làm sao và tôi kiếm tiền như thế nào. So again, my question to you is, what are you offering your customers before you say, hey, pay me some money? Vậy What thì value do you bring? tôi muốn các bạn suy nghĩ một chút giá trị gì mà các bạn đang muốn mang lại cho khách hàng của mình trước khi bạn bán hàng, trước khi bạn muốn họ trả tiền cho mình. Because it's all about getting them, it's all about getting your customer, taking them through your customer journey and getting them into your sales funnel. Bởi vì đây là một cái bước cực kỳ quan trọng để giúp các bạn tạo thiện cảm, kết nối cùng với khách hàng và đưa họ vào trong phễu bán hàng của mình. And let me show you how this works in real life, just so you can see. Và trong cuộc sống thực tế thì tôi sẽ đưa cho các bạn một ví dụ như thế này để các bạn có thể nhìn thấy rõ này. So on Saturday, just gone 4 days ago, 5 days ago. Vào ngày thứ Bảy tuần trước, 4-5 ngày trước. I launched a new product. Tôi đã ra mắt một sản phẩm mới. And I launched a new training product here in the UK. And now what I want to do is I want to get as many people into that sales funnel as possible. Tôi đã giới thiệu một cái chương trình đào tạo mới bởi vì tôi muốn có bán hàng được càng nhiều càng tốt. So the way I do that, so I can sell to these people, is I offered this book completely free of charge. Và cái cách tiếp cận của tôi là tôi đã tặng cho họ, khách hàng của tôi, những cái quyển sách này miễn phí. So to put this into context, now I don't know if you can see this, but in 5 days, 316 people have requested more information from me. Và các bạn có biết không, trong 5 ngày, chỉ có trong 5 ngày trước thì tôi tặng họ những quyển sách đó, và chỉ trong 5 ngày thì tôi nhận được 316 lời yêu cầu hỏi thêm thông tin về quyển sách đó, hỏi thêm thông tin về khóa học. Now, do you think that's good? Các bạn nghĩ thế có tốt không? Các bạn thấy có thấy hay không? Nếu các bạn thấy rất là hay, rất tốt thì hãy đánh vào trong khung chat là yes. It's the most powerful marketing you can get for your sales funnel. Đây là một trong những công cụ marketing cực kỳ mạnh mẽ để các bạn giúp các bạn đưa khách hàng của mình vào cái phễu bán hàng của mình đấy. Because their first interaction with me didn't cost them any money. Bởi vì cái tương tác đầu tiên của họ, cái sự kết nối đầu tiên của họ với tôi không hề tốn kém một chút nào, họ không cần phải trả bất kỳ một phí nào. So they already know me, they already like me, and when they read the book, they'll start to trust me. Bởi vì họ đã biết đến tôi và họ bắt đầu thích tôi, và khi họ bắt đầu đọc quyển sách thì họ bắt đầu tin tưởng ở tôi. Does that make sense? If it does, type yes. Các bạn có hiểu không những điều tôi đang nói? Nếu các bạn hiểu những điều tôi đang nói, hãy đánh vào trong khung chat yes. Right. So now they've had the free book. Và bây giờ khách hàng của tôi đã có những quyển sách. They're in the top part of the funnel. Khi họ đã có các quyển sách thì họ đang ở cái bước đầu tiên của cái phễu bán hàng. And then what I'm going to do is I'm going to have my sales team call them. Và bây giờ bước tiếp theo của tôi là đội ngũ bán hàng của tôi sẽ tiếp cận họ. And they're going to market and sell a product worth £995. Và đội ngũ bán hàng sẽ tiếp cận họ và để giới thiệu về một sản phẩm có giá trị là 995 bảng. But the reason why
they're going to be more open to hearing that sale is because the first interaction was very friendly, was very free. Cái việc mà ở cái bước thứ hai này thì khách hàng của chúng ta đã bắt đầu mở lòng và họ chào đón đội nhóm bán hàng rồi. Bởi vì cái bước đầu tiên khi họ tiếp cận thì nó hoàn toàn là thân thiện và hoàn toàn miễn phí. It all happens like this because I serve first. Serve first. Remember, serve first. Always. Các bạn thấy không? Các bạn phải nhớ một điều. Tất cả những điều này xảy ra một cách tự nhiên bởi vì chúng ta phụng sự phục vụ trước. So I know that from them 300 people, what percentage do you think will buy? Type it in the comments. Vậy thì trong số 316 người mà liên hệ với tôi đó, thì theo các bạn thì sẽ có bao nhiêu phần trăm sẽ mua cái chương trình đào tạo đó? Các bạn đánh vào trong khung chat để cho tôi thử đoán xem con số bao nhiêu phần trăm sẽ mua. Type it in the comments. 10%. Who thinks more than 10%? 10%, 20%, 20, 40. 20%. 20% các bạn ạ. 20%. So that 20% of people that will come on to buy, do the maths. 20 times 995 is 40,000 UK pounds. Vậy thì các bạn thử tính xem 20% của trong số đó mà mua sản phẩm của tôi và mỗi sản phẩm là 995 bảng thì giá trị của nó đang là bao nhiêu? Tổng giá trị chúng ta có được. Tổng doanh thu chúng ta có được là bao nhiêu? Let me ask you a question. How many of you would be okay with giving away some value, free books, freebies, in order to sell 20% and make 40,000 UK pounds or the equivalent in Vietnamese? Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn sẵn sàng để có thể trao tặng đi những cuốn sách miễn phí để sau đó họ tiến gần hơn đến với các bạn và mua sản phẩm của bạn và bạn có thể đạt được doanh thu 40.000 bảng hoặc là một con số nào đó trên tiền đồng của chúng ta. And it all happened because I served first. Và tất cả những cái điều này nó xảy ra một cách tự nhiên bởi vì tôi phục vụ trước. Tôi phụng sự trước. How many agree with this? If you do, type yes. If you do, type. Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với tôi điều đó? Hãy đánh vào trong khung chat yes. And this is just the start. That's 300 people in 5 days. Đây chỉ là bước ban đầu trong 5 bước mà chúng ta sắp sửa học. And because I've created a system that works without me, that flood of customers is going to keep coming. Bởi vì tôi đã xây dựng một cái hệ thống. Đây chính là một cái hệ thống mà tôi xây dựng. Và nó đang hoạt động rồi thì sau đó khách hàng vẫn cứ tiếp tục đi tới, vẫn tiếp tục gặp tôi. So I've shown you what I'm doing, but it's not about me, it's about you. Tôi vừa nãy là chỉ cho các bạn một cái ví dụ về cái phương thức mà tôi làm. Thế nhưng cái lớp học ngày hôm nay thì không phải về tôi mà nó về các bạn. I only show you what I'm doing to inspire you to do the same. So my question to you, and I'm going to give you 30 seconds to work this out. What value do you offer your customer before they come to you to buy? Tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ để các bạn có thể ứng dụng và áp dụng cho cái doanh nghiệp của mình. Vậy thì trong 30 giây tới các bạn hãy nói cho tôi biết các bạn có thể phục vụ trao giá trị phụng sự gì cho khách hàng của mình. So what I want you to do is I want you to write it down in the comments. Just take 30 seconds. Write it in the comments. What value do you offer your customer before you say, show me the money? Vậy thì giá trị gì các bạn có thể mang lại cho khách hàng của mình trước khi bạn muốn họ trả tiền? Go on, write it in the comments. Hãy đánh vào trong khung chat. Write it in the comments. Let me hear what you say. I want to hear. Tôi muốn nghe thấy, tôi muốn nhìn thấy, tôi muốn biết các bạn đang nghĩ gì. You can offer so much value. Các bạn có thể trao đi rất nhiều giá trị mà. Okay, I don't know what you mean by happy. So you keep them happy. That's great. Let me get Google Translate up. Đối với tôi sức khỏe và cơ hội. It will be for me. It's health and opportunity. Awesome. Trust. Happy and proud. Awesome. Absolutely. Faith. No problem. Great. Free healthcare consultants. Awesome. Consultancy is brilliant. Consultancy.
Tư vấn miễn phí rất tuyệt vời. Health and happiness. Yeah. Time Right. to decide. Time. Yeah. Believe. Awesome. Awesome. Okay. So Tuyệt all of vời. that's great, but your customers need to know that you are the person to go to, because once you serve them. Vậy thì một điều cực kỳ quan trọng bây giờ chúng ta đang nghĩ tới đó là khách hàng cần phải biết rằng nếu họ muốn điều đó thì họ cần phải đi tìm đến bạn. So once you've served them, you need to then, because when you serve people, what does this do for me? What does it do for me? What does it build? Khi mà các bạn phục vụ khách hàng thì các bạn nhìn đó, quyển sách mà tôi vừa đưa cho các bạn xem đó, thì điều đấy nó xây dựng cái gì? Nó tạo ra điều gì? Write it in the comments. What does it build? Các When bạn I thử. serve and by give lots away for free, what does that build? What does that tell my customer I am? Vậy thì các bạn thử suy nghĩ xem, khi tôi tặng cho khách hàng của mình những cuốn sách đó thì nó tạo ra cái gì cho tôi? Họ sẽ nghĩ gì về tôi? Họ nghĩ tôi là người như thế nào? Trust. Trust, absolutely, absolutely. And what Hoàn does... toàn chính xác. Okay, so trust is a big thing. But what I'm going to say is it builds authority. Generosity. Generosity, Cái điều mà tôi nói ở đây đó chính là cái chữ A trong từ sale ấy, từ thứ hai, đó là authority, đó chính là uy quyền. Absolutely, it builds authority. Because if I write a book, I'm now an author. Bởi vì thế nếu mà tôi viết một cuốn sách thì tôi chính là tác giả của cuốn sách đó. And I've got 3 books all about different businesses. So I'm definitely an author, which gives me an authority figure. Tôi đã viết được 3 cuốn sách về công việc kinh doanh của mình, và điều đó để cho các bạn thấy rằng là tôi đã là một diễn giả, một tác giả rồi. Because I want you to understand, when you serve people effectively by giving, you automatically become an authority figure in your industry. Các bạn có thấy không, khi các bạn phụng sự và trao giá trị cho khách hàng của mình, cứ trao giá trị liên tục, thì nó tự động biến bạn trở thành một hình mẫu, một người mà có uy quyền. So let me ask you a question. How many of you want to become an authority in your chosen industry? If you do, type in yes. Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn muốn mình trở thành một người có thẩm quyền, có uy quyền trong cái lĩnh vực mà các bạn kinh doanh? Because if you choose to become an authority, it is only around the corner and it can happen very quickly. Bởi vì khi bạn là tác giả, diễn giả và bạn trao uy quyền, có uy quyền trong cái lĩnh vực mà các bạn đã lựa chọn, thì cái việc mà tiếp theo thì nó sẽ diễn ra rất là tự động. What I'll tell you is, if you really want to grow your sales, if you really want to make more money, first you have to serve. And second, you have to position yourself as an authority figure in your chosen industry. Bởi vì trong công việc bán hàng thì đầu tiên các bạn thấy đấy, chúng ta thứ nhất là cần phải phục vụ, phụng sự, chữ SC, và sau đó là trong cái nghề mà chúng ta đã lựa chọn, chúng ta cần phải dẫn đầu, cần phải tạo được cái uy quyền, thẩm quyền của mình trong cái lĩnh vực đó. Look at Mr. Vasco from Success Business, the owner, the CEO, the man from Success Business. Do you think he's an authority figure in business? Các bạn hãy nhìn vào thầy Tô Nhật, thầy Vasco của Business School đó. Thầy là doanh nhân, là tiến sĩ và chính là một người mà theo các bạn nghĩ rằng thầy có phải là người có uy quyền không? Có thẩm quyền không? Có sức mạnh và tạo ảnh hưởng không? Of course he is. He's a massive authority. And that's why you all learn from him. That's why you all want to be at his events. That's why you all want to be with him. Because you see him as a big industry authority. Các bạn đã hoàn toàn chính xác, bởi vì như các bạn nhìn vào thầy là các bạn có thể thấy được cái năng lượng, cái uy quyền, cái sự lãnh đạo cũng như là cái tầm ảnh hưởng rất lớn của thầy. Đấy là lý do vì sao mà thầy thu hút các bạn đến với thầy. How many of you agree with this? If you do, type in yes below. Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với điều đó? Hãy đánh vào trong khung chat yes. Okay, yeah, absolutely, absolutely. When you become an authority figure in an industry, it means you then are known. When people know you, they like you and they trust you. They will then spend money with you. Các bạn thấy không? Khi các bạn trở thành một người có uy quyền, các bạn tạo ảnh hưởng, thì lúc này mọi người sẽ biết đến bạn.
và sẽ thích bạn, sẽ tin tưởng bạn và sẵn sàng trả tiền để mua các sản phẩm của bạn. So what else can you do to build authority? Now we've got books. Apart from books, what else can you do to build authority in your business? Vậy thì ngoài viết sách, sáng tạo sách thì các bạn còn có thể làm được gì nữa? Còn một công cụ gì khác không mà bạn có thể xây dựng được cái uy quyền của mình? Write it in the comments. What can you do? Write it in the comments. Các bạn hãy viết vào trong khung chat. Make For video. instance, in the UK, I'm seen as an authority figure in the real estate, the property industry. Ở Anh thì tôi là một trong những, có thể nói là một người quyền lực, có thẩm quyền, có uy quyền của mình trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản. Because number one, I teach. So whoever said that, very well done. Bởi vì việc đầu tiên tôi làm đó chính là dạy học. Nếu Yeah, bạn Lê Thị Thanh ở đây nói đến teaching, nó chính là dạy học, điều đấy rất là chính xác. make videos, absolutely. You writing story and you share. Yeah. So whenever you share any of your knowledge in order to help other people, you automatically become authority. Đúng rồi, khi các bạn chia sẻ những cái bài viết nói về các cái trải nghiệm cũng như kiến thức của các bạn, thì đấy đó cũng chính là một cách để có thể xây dựng cái quyền lực của mình. Yeah, whenever you do anything to help other people, you build authority. So think of that. What about when you do YouTube videos? Does that make you an authority figure? Vậy thì khi các bạn thử các cái kênh mà làm YouTube video ấy, cái quay phim ở trên YouTube, cái kênh YouTube ấy, thì điều đó có giúp các bạn xây dựng cái thẩm quyền này không? Okay, but so you got YouTube. What about podcasts? What about speaking on radio stations? What about speaking on local TV channels or getting in local newspapers? You need to be able to do something that gets you in the eye of the public. Hoặc là ví dụ như bạn có thể lên các trang báo, hoặc lên những trang mạng, hoặc trên trang radio, truyền thanh, phát thanh của thành phố hoặc là của tỉnh. Thì đấy cũng là một cách mà bạn được nhiều người biết đến nhất. Because let me tell you something. Sales is not a one-trick pony where you can just say, hey, you need to buy this and give me the money. Sales is a system. It's a way of life. Bởi vì tôi nói với các bạn như thế này, kỹ năng bán hàng nó không phải là một cái kỹ năng rất là đơn giản ruột ngựa rằng này hãy mua hàng của tôi đi. Nó không phải là như vậy, mà bán hàng nó là có cả một hệ thống rất là khoa học và nó là một cách sống. And it means you have to serve and build authority. Và các bạn thấy đấy, chúng ta đã đi qua hai bước. Bước đầu tiên đó chính là phụng sự, phục vụ. Bước thứ hai chính là xây dựng quyền lực của mình. How many agree? If you agree, raise your hands. Come on, if you agree, raise your Bao nhiêu hands. trong số các bạn đã đồng ý với tôi, hãy giơ cánh tay của mình lên. Hãy giơ hai cánh tay của mình trước màn hình. All right. Good. I'm chatting sense. I'm chatting sense. All right. So, what happens in your life? I want you to think about this for a minute, okay? What happens in your life and in your business? Just think about this. If you served as many people as you could serve, and you became an authority figure, what does your life now look like? Think about that. Bây giờ tôi muốn các bạn hãy nghĩ về cuộc sống của mình hay công việc kinh doanh của mình nhé. Trong vòng 1 phút tới đây, hãy thử nghĩ xem bây giờ bạn đã phục vụ được khách hàng của mình. Bạn đã đi qua bước đầu tiên là phụng sự khách hàng của mình. Và bạn đã xây dựng được quyền lực của mình, thẩm quyền của mình. Vậy thì cuộc sống của bạn đang trông như thế nào? How many of you like the look of what that looks like right now? How many of you like the feeling of what that feels like? Bao nhiêu trong số các bạn muốn biết là cái cuộc sống đó trông như thế nào, cái cảm xúc đó cảm nhận được như thế nào? Somebody say wonderful. Wonderful, yeah. Confident. Because when you're serving people, you're automatically putting yourself out there. When you're putting yourself out there, you automatically build authority figure. And that changes lives. Bởi vì khi các bạn đã sẵn sàng phụng sự, khi các bạn đã xây được uy quyền của mình, đây là chính là lúc mà bạn đưa đặt bản thân của mình vào trong mọi hoàn cảnh. Và bạn đã sẵn sàng ở đó để giúp đỡ mọi người.
It changes your life. It changes your family's life. It changes your bank balance. It changes your business. It changes your outlook, and it changes your future. How many agree with that? If you do, Nó type sẽ yes. thay đổi cuộc đời của bạn, thay đổi gia đình của bạn, thay đổi cả cái con số trên tài khoản của bạn, thay đổi tất cả mọi thứ xung quanh bạn. Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với tôi? Điều đó hãy đánh vào trong khung chat yes. Okay, so I need to see how many people? 101 yeses. Because if you don't say yes to this, I don't know why you're here. Tôi muốn nhìn thấy 100 câu trả lời yes ở trong khung chat, bởi vì nếu mà không có 100 câu trả lời thì tôi không hiểu lý do vì sao mà các bạn ở đây ấy. Some of you are so against change that you'll never change, but you need to start saying yes to opportunity, because when we give you opportunities, you got to start saying yes, because when you say yes, you start to win. How many agree with that? Say yes. Các bạn biết không, có một vài người thì luôn luôn chống đối lại cái sự thay đổi. Họ luôn luôn khi bắt đầu mà cảm nhận có sự thay đổi là họ sẽ gồng mình lên và nói không với nó. Nhưng các bạn biết không, nếu các bạn muốn thay đổi và muốn bắt đầu phát triển thì hãy bắt đầu nói có và hãy bắt đầu đánh yes vào trong khung chat đi ạ. What I'll tell you is every student that says yes to me, their life changes. I guarantee it. Tôi đảm bảo với các bạn, tất cả những học viên của tôi, những người đã nói có với tôi thì cuộc sống của họ đã thay đổi hoàn toàn. Tôi đảm bảo điều đó luôn. Okay, so I see a comment there that says, I have a network of agency clients, but I still see a dark life. Okay, that's because you don't believe, my friend. Có một chị Diễm Thúy ở đây đã đưa ra một nhận xét, một comment ở trong khung chat là hệ thống khách hàng đại lý của tôi thì chị ấy có hệ thống khách hàng đại lý, nhưng mà cuộc sống thì vẫn tối đen, không có lao động. You don't believe, because if you've got a network of people, you're doing a couple. There's a mistake somewhere. If you've got a big network of people that aren't spending money with you, then you have got the wrong network of people around you. Bởi vì nếu như bạn đã có một hệ thống khách hàng đại lý mà lại vẫn cảm thấy cuộc sống đen tối thì có thể cái hệ thống khách hàng đại lý này không phù hợp. Và không có niềm tin hoặc có một điều gì đó không đúng ở đây. Or you've not set the right expectations for what to expect. Hoặc là bạn chưa đặt ra những mục tiêu, những cái kỳ vọng đúng đắn. So, the problem starts with you. So let's fix that. How many you want to đang bắt đầu từ phía bạn đấy. Vậy thì chúng ta sẽ ở đây để giải quyết vấn đề đó. Because there's no point having people around you that don't want to spend money with you. What's the point in that? Bởi vì thật là vô lý nếu như bạn có cả một hệ thống xung quanh mình mà không ai muốn trả tiền, không ai muốn hỗ trợ bạn. Why don't we create a business, create a system, create a program, create a product that these people around you actually want to pay for? Would you be up for that, my friend? Tại sao chúng ta không xây dựng một chương trình, một hệ thống mà ở đó tất cả mọi thứ nó đều tự động và nó vận hành một cách tự động, tất cả những người xung quanh chúng ta sẵn sàng làm việc và những người xung quanh đó sẵn sàng trả tiền. Yeah. Okay, we'll see. Listen, I'm going to come over to Vietnam and I'm going to run my business launchpad. My business launchpad is a 2-day event and it's going to be live in Vietnam, and I'm inviting everyone on this call to come there, and I'm going to make it so irresistible that you have to be there. Với thời lượng của lớp học ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không thể đi qua tất cả những cái vấn đề được, nhưng mà nếu như các bạn tham gia cái chương trình bệ phóng doanh nghiệp 2 ngày trực tiếp chuyên sâu ở Việt Nam, ở Hà Nội, thì chúng ta sẽ có cơ hội để học và đi sâu hơn. So let me ask you a question. How many of you think if you just get around and spend 2 days with me, that I might be able to help you change your life a little bit? Just type in yes below. Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng để có thể dành ra 2 ngày đó ở cùng với tôi để chúng ta có thể đi qua được rất nhiều những vấn đề mà các bạn đang lo lắng? Okay, awesome, great. Yes, me. Okay, great. That's great. I can't wait to spend some time with you. It's going to be awesome. All right. So, when you learn to serve, when you learn to build authority, that's going to create one thing in your life which you need. What is it? Type it in the comments. So you've been serving people and you're now an authority figure. What are you going to have an abundance of? Vậy thì chúng ta sẽ đi tiếp vào chương trình học của chúng ta nhé. Khi các bạn đã bắt đầu phụng sự và là xây dựng được uy quyền, thẩm quyền của mình, vậy thì điều gì sẽ tạo ra
Điều gì mà bạn mong muốn được tạo ra sau đó? You're going to have an abundance of sales leads. Điểm số 3 chính là lead. Từ lead có nghĩa là dẫn đầu. This is leads of people that want to spend money with you. Chúng ta có rất nhiều nhóm khách hàng mà đã sẵn sàng để mua sản phẩm của chúng ta. People that want to buy your products, buy your services, and all you've got to do is learn how to sell to them. Và bây giờ chúng ta đã có hàng dài những khách hàng đã sẵn sàng mua sản phẩm và dịch vụ của chúng ta. Vậy thì điều tiếp theo chúng ta cần làm đó chính là bán hàng cho họ. So let me ask you a question. How many of you are prepared to change how you sell in order to create lots of leads? If that's you, type in yes. Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng để thay đổi cái quy trình bán hàng của mình để có thể tạo ra được rất nhiều những nhóm khách hàng để sẵn sàng trả tiền cho chúng ta? Bao nhiêu trong số các bạn sẵn sàng để thay đổi? Because let me ask you something. If you serve effectively, you build authority, you generate leads. Like, listen, I'm sat here on a call with you right now. Vậy vì để tôi nói cho các bạn một điều, nếu như các bạn đã phục sự rất hiệu quả, trao giá trị rất hiệu quả, bạn xây dựng được uy quyền của mình, tạo lên dẫn đầu. And I've got sales coming through right now. Right now. Các bạn biết không, ngay tại thời điểm tôi đang nói chuyện cùng với các bạn ở đây thì tôi đang tạo ra rất nhiều các deals bán hàng của tôi. If you can see, look, 20 minutes, 36 minutes, 36 minutes, 42 minutes. Literally, today. Các bạn có thấy không, 20 phút trước, 40 phút trước, tất cả những cái bán hàng của tôi online đây này đang trong quá trình hoàn thành. Over 45 sales today. And I'm in Paris with you guys, helping you and inspire you and impacting you, but yet I'm still building my sales and marketing funnel. Tôi đã chốt được 45 deal ngày hôm nay bởi vì cái hệ thống nó tự động hoạt động. Bởi vì tôi đang nói chuyện cùng với các bạn từ Paris, đúng không nào? Và cái hệ thống sale nó vẫn cứ vận động. Và tôi đã chốt được 45 deal. Remember, your job is to create leads. Is to get people to know you, to like you, to trust you. Because I know once I teach you how to sell, you'll be selling to at least 20% of the people that come into your world. Các bạn nhớ đấy, cái việc cực kỳ quan trọng của chúng ta đó chính là tạo ra, chính là dẫn đầu, tạo ra những cái gói khách hàng, những cái khách hàng tiềm năng của chúng ta mà đưa họ vào trong mà khi các bạn ứng dụng các cái kỹ thuật mà tôi đang dạy các bạn đây thì tôi đảm bảo là các bạn có thể bán hàng được cho 20% những khách hàng tìm đến bạn. So if you can create 1,000 leads into your business, nếu như các bạn có thể tạo ra được 1.000 kết nối, that means I'll show you how to sell to 200 of them. Thì bạn có thể bán được 200. And if I show you how to sell to 200 of them by helping you create one thing, an exciting, the next level is exciting. Vậy thì cái chữ cái tiếp theo, chữ E chính là sự hào hứng. So I'm going to teach you how to serve. I'm going to help you position that. I'm going to help you do that for your business. That will position you as an authority figure. Sau khi các bạn đã có thể phụng sự, tạo ra uy quyền, kết nối thì với 200 khách hàng của bạn, đây là cái bước mà tôi sẽ giúp các bạn tạo ra những cái lời đề nghị về bán hàng, chào hàng không thể chối cãi được hoặc là không thể từ chối được. And when you understand how to build yourself as an authority figure for your chosen marketplace, you're going to generate lots and lots of leads. Khi bạn có thể xây dựng được uy quyền của mình trong cái ngành mà bạn lựa chọn thì các bạn sẽ tạo ra được rất nhiều kết nối. Các bạn dẫn đầu trong cái ngành của mình và tạo ra rất nhiều kết nối. And then you create your exciting sales offer. Và bây giờ là thời điểm bạn sẽ đưa ra những cái gói bán hàng cực kỳ thú vị. And this is an exciting offer that people want to buy
they are so excited about it that it becomes irresistible. Khi mà các bạn ở đây ở cái thời điểm này, các bạn đưa ra những cái đề nghị về bán hàng, lời chào hàng cực kỳ là thú vị thì họ sẽ không thể nào cưỡng lại được. When you have an exciting sales offer, all you've got to do is learn the difference between selling and closing. Vậy thì ở thời điểm này, khi các bạn đã đưa ra được những lời chào hàng bán hàng cực kỳ thú vị rồi, thì bạn cần phải học cách phân biệt giữa bán hàng và chốt đơn hàng. When you know how to sell and how to close, you will get paid. Khi bạn nắm chắc làm chủ được cái kỹ năng bán hàng và làm chủ được cái kỹ năng chốt sale thì các bạn sẽ kiếm được rất nhiều tiền. So what I want you to start doing before you come along to the business launchpad is I want you to start thinking about what products and services that your business offers. Vậy thì trước khi các bạn đi đến với chương trình bệ phóng doanh nghiệp vào 2 ngày chuyên sâu thì các bạn hãy nghĩ đi, hãy dành thời gian để nghĩ xem cái sản phẩm và dịch vụ mà các bạn muốn phục vụ cho khách hàng là gì. Because sales is a skill, but it's a skill you have to build over time, and it becomes so much easier when you have an exciting offer to give. Bởi vì kỹ năng bán hàng nó là một kỹ năng mà các bạn sẽ tích lũy và xây dựng theo thời gian. Và cái điều này ấy, nó cần phải đi kèm với một cái lời chào hàng bán hàng không thể từ chối được. How many you agree with the fact that you could make a lot more money if you built up if you positioned yourself and served effectively, built authority, created leads, and put an exciting offer together? How many of you believe you could make more money? If you do, type in yes in the comments. Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với tôi rằng khi các bạn có thể định vị được sản phẩm của mình, các bạn có thể phụng sự trao giá trị, các bạn tạo ra được uy quyền, có rất nhiều kết nối, và ở cái thời điểm bạn đưa ra cái lời đề nghị bán hàng như thế này thì bạn sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Bước tiếp theo của bạn sẽ chính là kiếm được rất nhiều tiền. Bao nhiêu số các bạn đồng ý với tôi như thế? Absolutely. Yes, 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 yes. And let me tell you something. Hãy đánh vào trong chat. Yes, yes, yes. One of the things that you have to learn to do is called stacking the sale. Một trong những kỹ năng mà chúng ta sẽ cần phải học đó chính là bán hàng xếp chồng. Okay, so I am negative about local pressure. I don't have a problem in selling. What should I do? Change your mindset, my friend. Với câu nói của chị Diễm Thúy, tôi đang tiêu cực về những việc gặp phải do địa phương đè ép, không gặp vấn đề trong bán hàng thì nên thế nào? Thì thầy có nói rằng vậy với trường hợp của bạn Diễm Thúy, hãy thay đổi cái tư duy của mình. Chỉ cần thay đổi tư duy của mình. My question to you is why you allowing an outside effect affect you negatively? Tôi muốn hỏi bạn Diễm Thúy một câu là tại sao bạn để cho những cái yếu tố bên ngoài nó ảnh hưởng rất tiêu cực đến bạn như vậy? Because when you serve your community well, by giving them lots of value, by helping them, by serving them, by impacting them. Bởi vì khi bạn phục vụ cho cộng đồng, bạn giúp đỡ họ, bạn tạo ảnh hưởng cho họ và bạn giúp họ thay đổi. That builds authority. When you're an authority figure, you live a positive life. Bởi vì khi bạn đã tạo ảnh hưởng cho mọi người, muốn thay đổi cuộc sống của mọi người tốt hơn thì lúc đó bạn đã là người đã xây dựng được uy quyền rồi. Thì chắc chắn điều đó phải cho phép bạn sống một cuộc sống tích cực. I'm not going to go into it, but listen to this, right? So in the UK, there's lots of people do what I do. Lots of people. Ở Anh thì có rất nhiều người làm cái công việc mà tôi đang làm như bây giờ. You will all have competition in whatever you're doing. How many of you agree with that? If you do, type in yes. Và trong bất kỳ một cái ngành nghề nào thì bạn luôn luôn có những cái đối thủ cạnh tranh của mình. Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với tôi, trong bất kỳ một ngành nghề nào đều có cạnh tranh? Yeah, of course, absolutely. So my question to you is, why do you allow the competition to control or dictate how you run your business? Vậy thì câu hỏi của tôi là làm thế nào và tại sao bạn lại để cho các đối thủ của mình tạo áp lực và ảnh hưởng đến các bạn như vậy? Because what you should do is serve more people, help more people, impact more people. Bởi vì cái điều quan trọng các bạn cần phải hướng tới đó chính là làm thế nào để phục vụ nhiều người hơn nữa, trao nhiều giá trị hơn nữa, giúp đỡ nhiều người hơn nữa và tạo ảnh hưởng nhiều hơn nữa. Be louder, be prouder, be bigger, be bolder. Hãy xây dựng bản thân mình, doanh nghiệp của mình to hơn, lớn hơn, rộng hơn
và mạnh mẽ hơn. And drown them out. Drown them out. Đẩy tất cả những cái đối thủ của chúng ta thật xa. Đẩy Sink xa the họ luôn. competition. Sink them because you're better. Chúng ta vượt xa họ, chúng ta làm chìm nó luôn. Bởi vì chúng ta tốt hơn. So how many of you agree with that? Type yes. If you agree with Trong số các bạn drowning đồng out ý your với tôi như competition, vậy, type hãy đánh yes. vào trong khung chat yes, yes, yes. Because quite frankly, I don't care about my competition because I know I'm better. Bởi vì nói một cách thẳng thắn thì tôi không quan tâm đến đối thủ của tôi. Bởi vì tôi biết rằng bản thân tôi, doanh nghiệp của tôi tốt hơn. I don't care what's happening in the local community because I know I serve my local community. Tôi thật sự không quan tâm đến những chuyện gì đang diễn ra tiêu cực ngoài kia, bởi vì bản thân tôi biết rằng tôi đang phụng sự cho cộng đồng của tôi rất tốt. You see, when you live a life of abundance, you create your own rules, you create your own systems, you create your own economy. So how many of you would like to create your own economy and your own system and your own world? How many of you would like to do that? If you do, Bởi vì nếu như các bạn đang sống một cuộc sống dồi dào, hạnh phúc, thì các bạn đang tạo ra một nền kinh tế riêng, các bạn tạo ra một cộng đồng riêng của chính mình. Bao nhiêu con số các bạn đồng ý với tôi điều đó? Hãy đánh vào trong khung chat yes. Okay, we'll see. Not all of you. Some of you are happy being as you are, letting negativity ruin you. Listen, I live a positive life. Nothing gets in here and ruins my mindset. Nothing. Because this is stronger than anything. Một số các bạn đang để cho những cái yếu tố tiêu cực, những cái ý nghĩ tiêu cực đang kiểm soát mình. Bản thân tôi, các bạn có thể nhìn thấy tôi không bao giờ để cho những yếu tố đó nó kiểm soát tâm trí của mình, bởi vì tôi là một người cực kỳ tích cực, luôn luôn tích cực. And sales is all about having a strong mindset. So how many of you want to have a winning mindset? If you do type in yes right now, go. Và đối với bán hàng nhé, các bạn cần phải nhớ rằng chúng ta cần phải có một niềm tin, một hệ tư tưởng cực kỳ mạnh mẽ, một tư duy cực kỳ mạnh mẽ. Can you see that I'm passionate about this? Because I don't know who that man was, but I'm very passionate about people not living in a negative mind space. Các bạn có thể thấy không? Tôi cực kỳ hào hứng, tôi luôn luôn tôi sống và làm việc cũng ngay tại thời điểm tôi đang nói chuyện với các bạn, tôi luôn luôn tràn đầy năng lượng và rất nhiều cảm hứng. Và tôi thật sự không biết người kia, cái bạn mà trong khung chat của chúng ta ấy là như thế nào, nhưng chúng ta sẽ không để cho những điều tiêu cực đó xảy ra. And it's so important to me that each and every single one of you live in that positive environment where you can learn to sell, learn to win, and create a super strong mindset. So how many of you want to create a super strong mindset? If you do, type in I do. Các bạn cần phải tạo ra một cái môi trường và cho phép mình sống ở trong một cái môi trường tích cực, để từ đó mà tạo ra cho mình, xây dựng cho mình một cái tư duy mạnh mẽ và tư duy tích cực. Nếu như bạn đồng ý với tôi cái điều đó thì hãy đánh vào trong khung chat là yes I do, hoặc là I do. Tôi đồng ý. I want to see 97 yes I do, because if you don't, stay negative. Nếu như các bạn đồng ý với tôi là chúng ta cần phải sống trong một môi trường tích cực, tư duy tích cực, thì tôi cần nhìn thấy 96 câu trả lời yes I do. Absolutely, yes I do. Listen, I only want to work with people that are at least prepared to learn how to become positive. Các bạn biết không, tôi chỉ làm việc với những người mà họ sống tích cực, hoặc là ít nhất họ đã sẵn sàng để thay đổi và sống tích cực. And in the UK, I won't tolerate any of my students be negative in any way, shape or form. They might think it. Ở Anh và trong các lớp học của tôi thì tôi không cho phép bất kỳ một sinh viên nào của tôi đến lớp học với cái năng lượng tiêu cực đó. Bất kỳ một điều tiêu cực nào nó đều phải ở ngoài. And I want you to develop a positive winning mindset. I want you to develop a positive winning attitude, because when you do, everything in life becomes easier. Và tôi muốn tất cả các bạn phải xây dựng cho mình một cái tư duy, một cái thái độ chiến thắng, một thái độ tích cực. Bởi vì khi chúng ta ở đó, khi chúng ta có tư duy chiến thắng thì tất cả mọi thứ sẽ trở nên dễ dàng hơn. One of my mentors, who I've never had the privilege of training live with, but I've read plenty of his books. His name is Jim Rohn.
And he says it's not about what happens to us, it's about how we handle the situation. Và một trong những người thầy của tôi, những người mà tôi chưa có cơ hội để đứng diễn giả trong cùng một sân khấu cùng với thầy, tên là Jim Rohn. Nhưng mà tôi đã đọc những cuốn sách của ông và ông nói rằng tất cả cái điều quan trọng đó là không phải là cái chuyện đó nó xảy ra như thế nào, mà là cái chuyện là chúng ta sẽ phản ứng như thế nào. And I love that phrase. It's not about what happens, it's about how you handle it. So we have negative impacts in every aspect of our life. Tôi rất thích câu nói của ông. Tôi rất thích câu nói của ông bởi vì trong tất cả trong cuộc sống của chúng ta đang diễn ra thì có rất nhiều thứ xảy ra đến với chúng ta. Thế nhưng mà nó không quan trọng là nó xảy ra như thế nào, mà nó quan trọng là chúng ta xử lý tình huống như thế nào. But you've got to decide whether or not you let that impact your day. And I choose no. I choose it's not going to impact my day. Bởi vì bản thân tôi thì tôi lựa chọn rằng nó sẽ không ảnh hưởng đến tôi, nó sẽ không ảnh hưởng đến cái ngày đó của tôi. So how many of you are ready to choose your life and choose to win? Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng để lựa chọn cuộc đời của mình, lựa chọn chiến thắng? If you choose to win, type in yes right now. Nếu như bạn lựa chọn con đường chiến thắng, hãy đánh vào trong khung chat yes ngay bây giờ. All right, just a few of you. Come on, let's go. Nào, chúng ta win. All right, we'll see. Tôi muốn chiến thắng. When you serve, right? Let me get back to the page. When you serve, you build authority, you create an abundance of leads, and you put together your exciting sales offer. Chúng ta quay lại với cái nội dung học của chúng ta nhé. Khi bạn đã xây dựng được những cái giá trị, tạo ra được những cái giá trị mà bạn sẽ phụng sự, bạn xây dựng được uy quyền, bạn tạo ra được rất nhiều những cái dẫn đầu, tức là những cái nhóm dẫn đầu hay còn gọi là những cái kết nối. Sau đó bạn tạo ra những cái lời đề nghị bán hàng thú vị. You then have to seal the deal. Vậy thì cái số chữ SC trong cuối cùng của chúng ta chính là chốt deal. And what I mean by that is you then have to say, okay, pay me some money. Ở đây, chốt deal ở đây khi ký kết thỏa thuận thì nó gọi là giống như một cách mà chúng ta gọi là nào, bây giờ các bạn hãy trả tiền nhé. But it becomes so much easier to ask for the money if you've done all the previous steps. Because it's a hot sale. Nó sẽ dễ dàng hơn cho các bạn ký thỏa thuận vào thời điểm này nếu như các bạn đã đi qua 4 bước trước đây. 4 bước mà chúng ta đã học trước đó. So let me ask you this. What objections do you get when you try and sell to somebody? Write it in the comments. Vậy thì ở cái giai đoạn số cuối cùng này ấy, thông thường khi chúng ta chốt sale ấy thì thường mọi người sẽ phản ứng như thế nào? Phản đối như thế nào? Write it in the comments. Let me see what you're saying. Come on. Các bạn hãy chat vào trong khung chat. Let's go. Come on, write it in the comments. What objections do you get? Thường họ phản đối bạn như thế nào? Lý do mà họ đưa ra là gì khi mà họ không muốn trả tiền? Okay. I don't have money. No money. How many of you hear this all the time? I haven't got the money. I don't have the need. High price. I need to consider. High price. Have to consider. I need to think a little more. I will consider. Everyone has to consider. How many of you mọi người, tất cả khách hàng của chúng ta sẽ cần phải suy nghĩ thêm. How many of you want to create people that are ready to buy from your business? How many of you want to do that? If you do, give me type in one. Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn muốn ở cái giai đoạn này các bạn muốn tạo ra một nhóm khách hàng sẵn sàng trả tiền? Đánh vào trong khung chat số 1. Hãy đánh vào trong khung chat số 1 nếu bạn muốn tạo ra một cái nhóm khách hàng sẵn sàng trả tiền vào giai đoạn này. The reason why they're coming up with excuses is because you haven't followed the pre-steps. Các bạn biết không, cái lý do mà họ đưa ra tất cả những cái lời ngụy biện hay là lý do không mua hàng là bởi vì các bạn không đi theo từng bước một. It is that simple. It's because you haven't pre-qualified them. You haven't warmed them up to what you're about to do. Bởi vì các bạn chưa in there for the hard sell. Bởi vì các bạn khi các bạn bán hàng, các bạn đi thẳng quá vào vấn đề bán hàng mà không đi qua cái quá trình gọi là làm ấm làm nóng lên. Chính là cái bước 1, 2, 3, 4 mà chúng ta vừa đi qua.
Because when you come to the business launchpad and you spend 2 days with me, I'm going to teach you how to pre-qualify your clients. Khi các bạn đến với chương trình bệ phóng doanh nghiệp, bệ phóng kinh doanh 2 ngày trực tiếp cùng với tôi thì chúng ta sẽ đi sâu hơn vào cái chi tiết này. Làm thế nào để chúng ta có thể tạo ra được những khách hàng hiệu quả, khách hàng chất lượng. Because let me tell you something, when you pre-qualify your clients, you already know that they need what you sell. Vì khi bạn đã tạo ra một cái nhóm khách hàng á, mà bạn có thể lọc trước cái chất lượng khách hàng thì bạn đã biết rằng là họ đang cần cái nhu cầu của họ là gì rồi. And if you follow my proven system, you will have already asked lots of questions. Bởi vì nếu như các bạn đi qua cái chuỗi 4 bước của tôi ấy, thì các bạn đã trả lời được rất nhiều các câu hỏi trước đó. And these questions will determine how much money have they got to spend? Are they prepared to spend that money? And do they actually need or want what you sell? Bởi vì khi bạn trả lời những cái câu hỏi đó, bạn đã có thể xác định được cái phân khúc khách hàng của mình là gì và họ sẵn sàng trả bao nhiêu tiền và họ cần phục vụ điều gì. Because the reason why most businesses fail is because of lack of cash. And the reason why they have a lack of cash is because they don't know how to sell. Một trong số những cái doanh nghiệp mà không có đủ tiền bởi vì là họ không tạo ra được những giá trị mà họ phục vụ cho khách hàng. And honestly, I find it painful. I find it really painful that so many people get involved in business, but they have no idea how to serve before they sell. Tôi cảm thấy cái điều này nó cực kỳ đau đớn bởi vì khi bạn bước chân vào trong kinh doanh, nhưng cái điểm đầu tiên trong việc bán hàng bạn đã không tìm hiểu và nắm chắc, đó chính là trước khi bán hàng chúng ta phải phụng sự. And when you think about it, how many times have you been sold to where they didn't serve you first? And how did you feel about that? Vậy thì hãy đặt các bạn vào vị trí của người khách hàng nhé. Có bao nhiêu lần chuyện đó xảy ra với bạn? Bao nhiêu lần mà người ta đến với bạn và bán hàng trực tiếp nhưng không hề phụng sự các bạn, không hề trao giá trị gì cả. And what I'll say is everyone that I've taught the serve first sales system to has increased their sales. Everyone. Tất cả học viên của tôi khi mà được học về cái 5 cái kỹ năng bán hàng này, khi mà họ học được cái bước đầu tiên đó là phụng sự thì đã thay đổi hoàn toàn cái quy trình bán hàng của họ. Those who have implemented it have gone on to make massive sales increases. Now, I've got one student here in the UK, and 4 weeks after learning this system, after he attended the business launchpad, he increased his sales revenue on a monthly basis by 21,000 Great British pounds. Và tôi có một học viên của tôi á, sau 4 tuần sau khi mà học cái chương trình bệ phóng doanh nghiệp ấy, thì anh ấy đi rất sâu vào các cái kỹ năng bán hàng và đã ứng dụng nó vào trong doanh nghiệp của mình và tạo ra doanh thu tăng thêm 21.000 bảng cho mỗi tháng. They literally doubled their sales. Tăng gấp đôi. In 1 month. Trong 1 tháng tăng gấp đôi doanh thu bán hàng. It's crazy. It's absolutely crazy. So let me Nó ask you thật a sự question. tuyệt vời. How many of you want to double your sales in the next month? Type yes if you do. Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn muốn thay đổi và muốn tăng cái doanh thu bán hàng của mình trong tháng tới? Because sales is everything. Absolutely everything. And I understand very much the serve first business model. Bởi vì bán hàng nó rất quan trọng. Và cái quy trình, cái mô hình phụng sự trước trong bán hàng thì nó có tác dụng thay đổi cực kỳ. And let me ask you another question. If you could sell effectively, if you could double your sales or triple your sales or 10 times your sales, what would life be like for you and who would you help? Type it in the comments. Vậy thì tôi muốn hỏi các bạn, khi mà doanh thu bán hàng của bạn tăng gấp đôi, gấp 3, gấp 10 lần thì cuộc sống của bạn sẽ như thế nào? Bạn có thể giúp đỡ được những ai? So what would that look like for you? Who would benefit?
Cuộc sống của bạn sẽ như thế nào? Ai sẽ được hưởng lợi từ việc đó? Type it in the comments. Hãy đánh vào trong khung chat. Let me hear, let me see, let me get Google Translate up. Các bạn có thể đánh tiếng Việt hoặc tiếng Anh, bởi vì tôi có thể dùng Google Translate để dịch. Who would benefit? Let us know. Come on, who would benefit from your success? Because I Các bạn only thành want công thì ai sẽ là người có thể hưởng lợi từ đó? Bạn sẽ giúp đỡ được ai? me, okay. Bản Fair thân enough. tôi, đúng rồi. Fair enough. Fair enough. But let me tell you something. When you Customer. understand the serve before you sell, and you make a lot of money, I find the best way to use that money is help and serve others first, because then you make more money. Tôi thấy rằng là khi mà chúng ta kiếm tiền và cái tiền đó chúng ta lại phục vụ cho người khác, thì cái mục đích đó nó rất cao cả và nó quay trở lại và nó lại giúp ta kiếm được nhiều tiền hơn nữa. So how many of you agree with that? If you hold your money open, some may fly away, but more can land. How many of you agree with that statement? Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với tôi khi các bạn mở cái gói, cái túi tiền của mình ra, tiền của mình có thể bay ra ngoài, thế nhưng nó sẽ đậu lại và nó sẽ kiếm được nhiều tiền hơn nữa. Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với tôi điều đó? I can guarantee you this, that when you make it about other people, you will always receive more. Tony Robbins says, if you give them what they want, you will in turn get what you want. Remember that. Bởi vì khi các bạn kiếm được rất nhiều tiền, khi bạn thành công và bạn phụng sự cho những người khác, thì tôi nhớ đến một câu nói của Anthony Robbins rằng ông nói rằng khi mà bạn tạo ra nhiều giá trị cho người khác thì nó sẽ tự động quay trở lại để phục vụ cho bạn. And I know Mr. Vasco, he holds his integrity very, very high. And what he does is he serves first. In his office, he's got a mission statement. And at the top of it is always care first. Và tôi nhớ rằng thầy Vasco là một người thầy luôn luôn giữ uy tín của mình, và một trong những cái sứ mệnh của ông đó chính là luôn luôn quan tâm phục vụ, phụng sự người khác. How many of you have ever experienced this before? Bao nhiêu trong số các bạn đã từng trải nghiệm cái điều này? Because I have. Bởi And vì tôi đã từng đấy. It makes me want to do more. It makes me want to help more and help and serve more people. Bởi vì khi tôi ở trong cái hoàn cảnh mà tôi kiếm tiền, tôi thành công, nhưng tôi lại sẵn sàng phục vụ cho người khác và dành cái lợi nhuận đó cho người khác, giúp đỡ người khác, thì nó tạo thành một cái vòng để giúp tôi muốn kiếm tiền hơn nữa và muốn giúp đỡ nhiều người hơn nữa. And let me tell you a very brief story about how I met Mr. Vasco. Would that be okay? Các bạn có đồng ý dành một vài phút để tôi kể một câu chuyện nhỏ về cái thời điểm mà tôi gặp thầy Vasco được không? About in 2018, I met Mr. Vasco in India. Vào năm 2018 thì tôi gặp thầy Vasco, thầy Tô Nhật á, ở Ấn Độ. And we were both at a training event, and I was watching Mr. Vasco and he was watching me, and we both followed each other's journey after the event. Và ở cái thời điểm đó chúng tôi tham gia cùng một cái sự kiện đào tạo cùng với nhau, và thời điểm đó thì tôi nhìn thầy nhìn tôi, và chúng tôi đều theo dõi cái quá trình học tập của nhau. And I could see by just watching him that he was helping and serving so many people in Vietnam. And it comes from a place of love. It comes from a place of his heart. Và ngay cả khi thầy đã về Việt Nam thì tôi luôn luôn theo dõi theo thầy, thì tôi đã nhận thấy rằng là thầy luôn luôn giúp đỡ được rất nhiều người, và cái sự giúp đỡ này nó đến từ trái tim, từ trong con người của thầy. And that inspired me to do a similar thing here in the UK. Và điều đó đã tạo cảm hứng cho tôi, và tôi muốn làm một điều tương tự như vậy ở Anh. And I went on a journey of serving people, helping people, impacting people, inspiring people. Và lúc này tôi cũng đã bước trên con đường để phụng sự và hỗ trợ giúp đỡ người khác. And at the start of this year, me and Mr. Vasco were chatting,
And he said, look, you need to come to Vietnam because you're such an amazing trainer and you're an inspiration. You need to come here and serve. Và đầu năm 2022 thì thầy và tôi đã nói chuyện với nhau và thầy nói rằng Alastair, thầy phải đến Việt Nam và thầy là một người tuyệt vời, thầy là một nhà đào tạo tuyệt vời và điều này sẽ hỗ trợ và giúp đỡ rất nhiều người ở Việt Nam. And of course I said yes because I love serving and I love helping people. Và ngay khi thầy nói như thế thì tôi trả lời ngay là tất nhiên rồi, tôi sẽ đến Việt Nam bởi vì tôi yêu thích công việc đó, tôi thích phụng sự và đào tạo mọi người. And the reason why I love helping people is because I'm now in a position in my life where I'm financially secure. I'm a property investor here in the UK with lots of property and I serve lots of people already. Tôi sẵn sàng đồng ý ngay bởi vì bản thân tôi bây giờ là một người tự do về tài chính. Đồng thời tôi đã định vị được bản thân của mình ở trong cái ngành của tôi ở Anh và tôi hoàn toàn có thời gian cũng như là năng lượng để có thể đến Việt Nam để phục vụ mọi người. And that's allowed me the freedom because I'm secure financially to do whatever I want to do. And I genuinely believe my passion, my why is to serve and to help people. And that's why I'm coming to Vietnam. Và bởi vì tôi đã đạt được tự do về tài chính, điều đấy cũng có nghĩa là nó cho phép tôi có thời gian, tiền bạc để làm những cái điều mà tôi muốn. Đấy là lý do vì sao mà tôi quyết định đến Việt Nam. Và cái quyết định này nó đến từ trong trái tim, từ trong niềm đam mê của tôi. And I've got a training program that I run here in the UK called the Business Launchpad. Và có một cái chương trình đào tạo mà tôi đã đào tạo rất nhiều năm ở Anh, đó nó được gọi là bệ phóng kinh doanh. And that training program has helped hundreds of people create their business to six figures to make over £100,000 in the UK. Và cái chương trình này thì đã giúp đỡ thay đổi hàng trăm con người để giúp họ kiếm được, trở thành doanh thu của họ lên đến 6 con số, hàng trăm nghìn bảng. And I'm bringing this program to you in Vietnam. So let me ask you a question. How many of you want to come and spend 2 days with me? Và tôi sẽ đưa chương trình bệ phóng doanh nghiệp này đến với Việt Nam trong 2 ngày. Bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng, bao nhiêu trong số các bạn hào hứng để muốn học hỏi về cái điều này? Hãy đánh vào trong khung chat yes nếu bạn rất hào hứng. Because let me tell you, I've got the ability to help you change your life because I'm such a great teacher. Bởi vì tôi là một nhà đào tạo thành công và tôi có kỹ năng đó, tôi có kỹ năng để có thể thay đổi và giúp đỡ mọi người. And I'm going to position this so everybody can attend this program. Và tôi rất muốn có thể tạo ra một cái chương trình mà tất cả mọi người đều có thể tham gia. And the program is called the Business Launchpad. Now, at the Business Launchpad, you're going to learn the 5 pillars of business success. Ở trong chương trình bệ phóng doanh nghiệp này thì các bạn sẽ học về 5 trụ cột để thành công trong kinh doanh. You're going to learn how to effectively position yourself in your industry. So the first lesson is going to be position. Bài học đầu tiên chúng ta sẽ học đó là làm thế nào để bạn có thể định vị một cách thành công và hiệu quả vị trí sản phẩm của bạn trong ngành của bạn. What you got to understand about position is everybody in your marketplace needs to know who you are and what you offer. Khi chúng ta nói về định vị sản phẩm thì điều đó có nghĩa là nó là một cái công cụ marketing cực kỳ quan trọng để giúp các bạn tìm hiểu và biết được, đánh giá được bạn đang ở đâu trong cái ngành của mình. So for that to work, we're going to have to teach you how to market yourself. So the marketing aspect of this training program is very much intense and designed so people know who you are. Và cái để có thể học được cái định vị vị trí sản phẩm của mình thì đó là một cái công cụ cực kỳ quan trọng mà các bạn phải học, đó chính là marketing. So how many of you think if you could learn how to market more effectively that you will actually make more money? If you do, give me a big hands up. Bởi vì khi các bạn thành công trong việc định vị vị trí sản phẩm của mình cũng như là marketing một cách hiệu quả thì các bạn sẽ đạt được thành công trong bán hàng của mình. Because when you can market effectively, you'll have more leads. When you have more leads, you'll learn how to sell. Now, after the marketing, khi các bạn marketing một cách hiệu quả và thành công thì các bạn sẽ tạo ra những cái nhóm dẫn đầu hay còn gọi là những cái kết nối. What are you going to do with all of these leads? You need to learn how to sell. So I'm going to be. Sẽ làm gì với những cái nhóm dẫn đầu này, những cái kết nối này?
bạn cần phải học cách bán hàng. I'm going to be teaching you and helping you create your sales exciting offer. Vậy thì đấy chính là cái thời điểm mà bạn phải tạo ra được những cái lời đề nghị, lời chào hàng thú vị. Thì tôi sẽ dạy các bạn làm thế nào. We're going to help you understand your market dominating position so you can position yourself and present that exciting sales offer. Các bạn sẽ được học về cái lĩnh vực cái marketing, cái công cụ marketing thống trị trong cái ngành của bạn, để từ đó mà bạn đưa ra kết hợp với nó, đó là những cái chính sách hoặc là những cái lời đề nghị bán hàng, chào hàng của mình. And we're going to be working with you to understand your position, also your products. So we're going to help you put together your product range so you can create exciting sales offers. Khi chúng ta đi sâu hơn vào các doanh nghiệp của bạn thì chúng ta thứ nhất là sẽ định vị sản phẩm, thứ hai là tạo ra những cái sản phẩm, một chuỗi những cái sản phẩm của bạn để có thể phục vụ cho khách hàng. And next, I'm going to help you build teams of people around you so they can also sell your products and services so you can enjoy time with your family and loved ones. So how many of you want to have more time on your hands? Type yes if you do. Và cái bước tiếp theo mà chúng ta sẽ đi sâu nữa đó chính là xây dựng đội nhóm. Những cái đội nhóm mà có thể bán hàng, những cái đội nhóm mà có thể hoạt động, vận hành một cách tự động để bạn có nhiều thời gian hơn cho gia đình và những người thân yêu của mình. Bao nhiêu trong số các bạn muốn dành nhiều thời gian hơn cho gia đình và những người thân yêu của mình? Thì hãy đánh vào trong khung chat yes. Because at the Business Launchpad, it's all about helping you understand your position so you can create a product and then you can bring people in to build a team. Bởi vì với chương trình bệ phóng doanh nghiệp đó thì từng bước một các bạn sẽ định vị được sản phẩm của mình, xây dựng được một cái chuỗi các sản phẩm và đồng thời xây dựng được đội nhóm thành công. And you don't want to miss this. I'm telling you now, I'm one of the most successful business coaches in the UK. I'm creating more success students than anybody else. Tôi không muốn các bạn bỏ lỡ cái cơ hội này đâu. Thật sự các bạn sẽ không muốn bỏ lỡ cơ hội. Bởi vì tôi là nhà huấn luyện doanh nghiệp mà. Tôi là một doanh nghiệp, một diễn giả và một nhà huấn luyện doanh nghiệp rất thành công. Và các bạn sẽ không muốn bỏ lỡ cơ hội này. And once you've understood how to build teams, I'm going to teach you how to present. So how many of you want to become an effective presenter where you can speak on Zoom calls, you can speak in front of people and successfully sell your products? Các bạn biết không, sau khi chúng ta xây dựng được đội nhóm chiến thắng của mình thì cái kỹ năng tiếp theo các bạn sẽ học đó chính là thuyết trình. Bao nhiêu trong số các bạn muốn trở thành một nhà thuyết trình tự tin để các bạn có thể thuyết trình trước đám đông, trước Zoom, trước webinar hoặc trước một sự kiện nào đó? Thì đó là một cái thuyết trình là một trong những kỹ năng cực kỳ quan trọng. Because I know when you position yourself, when you build a product range, you get the people around you and you learn how to present, that is the key to massive profit. Khi bạn có thể định vị được sản phẩm của mình, lĩnh vực kinh doanh của mình, xây dựng một chuỗi các sản phẩm, bạn xây dựng được đội nhóm xung quanh và những người những người thành công xung quanh mình, và các bạn biết cái khả năng thuyết trình của mình, thì tất cả 4 cái yếu tố này sẽ giúp cho các bạn tạo ra được những cái lợi nhuận, những cái thành công đáng kể. So how many of you are excited for this event? If you are, type in yes right now. Nếu như các bạn rất hào hứng với sự kiện này, hãy đánh yes vào trong chat. Because let me tell you something, I am going to give you everything I've got because I truly believe that every single person deserves to do what I do and experience what I experience. So how many of you are committed to saying yes to success? Tôi đảm bảo với các bạn, tôi mang đến tất cả những cái trải nghiệm cũng như cái kinh nghiệm của tôi. Những điều đó đã xảy ra với tôi và thành công, và tôi muốn tất cả các bạn cũng có cơ hội để trải nghiệm những thành công đó. Tôi thật sự mong muốn cái điều đó. Và bao nhiêu trong số các bạn cũng muốn cái điều đó, cái điều thành công, những cái bài học thành công đó, thì hãy đánh vào trong khung chat yes. Because the Business Launchpad is a way of life. This is Bởi not... vì bệ phóng doanh nghiệp nó chính là một cái cách sống mới. Listen, this is not a seminar. This is a doing-ar. You're going to be doing it, not just listening to me. Bởi vì tôi nói với các bạn như thế này nhé, ở cái sự kiện đó thì nó không phải chỉ là một cái seminar, có nghĩa là không phải chỉ là một cái sự kiện chúng ta đến để nhìn nhau, mà nó được gọi là dominar, có nghĩa là một sự kiện để chúng ta đến để hành động, để làm. And I want each and every single one of you to leave with a very clear plan of attack for your business. Và tôi muốn tất cả các bạn sau khi rời cái chương trình đó, các bạn sẽ sống với một cái bản đồ rõ ràng
từng bước một về cái gì, điều gì chúng ta cần phải làm tiếp theo. And this event is already nearly sold out. We've only got a capacity of about 100 people, and I know we've already got quite a few people coming. So my question to you is, if I give you the absolutely best, irresistible investment, how many of you want to come? If you do, type yes down below. Cái hội trường của chúng ta thì đủ chỗ cho khoảng 100 học viên và bây giờ đã có rất nhiều các học viên đăng ký rồi. Nếu như tôi nói với các bạn rằng tôi sẽ đưa cho các bạn một cái lời đề nghị không thể cưỡng lại được, thì bao nhiêu trong số các bạn đồng ý để có thể tham gia cùng với tôi? Come on, who wants to come? Yes. Bao nhiêu trong số các bạn muốn đến nào? Bao nhiêu trong số các bạn muốn đến sự kiện? Listen, I only want serious people. Tôi muốn các bạn thật sự phải rất nghiêm túc trong sự việc này, trong sự kiện này. Alright, okay. So what we're going to do, listen, if you want to speak confidently, if you want to learn sales, if you want to learn marketing, if you want to learn all these skills for your business, you need to be saying yes right now, because I'm going to serve you, I'm going to impact you, and I'm going to empower you. Nếu như các bạn muốn thuyết trình tự tin hơn, muốn bán hàng tốt hơn, muốn kiếm được tiền nhiều hơn và muốn kiểm soát doanh nghiệp của mình tốt hơn, thì bạn cần phải đánh yes vào trong khung chat ngay bây giờ, bởi vì tôi đã sẵn sàng để đến với các bạn và phục sự các bạn. And I want you to understand this. I'm flying all the way from London to do this. I'm coming to from London to Hanoi to serve you. And believe me, I will give you everything I've got. Bởi vì các bạn biết không, để đến với sự kiện thì tôi sẽ phải bay một chuyến bay rất dài từ London đến Hà Nội, chứ không phải là đi bằng xe ô tô hay gì hết, mà tôi sẽ phải bay một chuyến rất dài. Và tôi đảm bảo là tôi sẽ mang theo tất cả những gì tôi có. So let me ask you a question. How many of you think you could learn a lot from spending 2 days with me? Because I've got many successions, and I want you to be my next success. So if you want to come, I want you to put your name and your phone number right down below, because we're only going to speak to the serious people. Now, I've not told you how much it is, and I've done that on purpose. So if you're committed, put your name and number right down there right now, because I'm going to do you the best offer. Tôi là người thành công và tất cả các học viên của tôi đều thành công đó. Tôi có những cái bằng chứng sống về sự thành công đó, và tôi muốn các bạn là những người thành công đó. Các bạn sẽ không muốn bỏ lỡ cơ hội này, bởi vì tôi mang theo tất cả những cái kinh nghiệm của tôi để có thể dạy cho các bạn cái cách bạn có thể thành công, thay đổi cuộc sống con người, thay đổi doanh nghiệp của mình. Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng để đăng ký? Hãy đánh vào trong khung chat tên và số điện thoại của mình. Tôi sẽ không nói con số cho các bạn ngay bây giờ, nhưng tôi muốn các bạn phải rất nghiêm túc và sẵn sàng hành động ngay bây giờ. Đánh vào trong khung chat số tên và số điện thoại. I'm only going to do this offer for people that say yes right now, because I'm sick and tired of wasting my time with people that don't want to learn and don't want to develop. So if you want the absolute best possible price, put your name, put your phone number, and the team will call you. And then I'm going to tell you how much it is in a minute. So nếu như các bạn thật sự nghiêm túc và sẵn sàng cho cái hành trình mới của mình, thì tôi muốn các bạn hãy đánh tên vào trong khung chat của mình. Bởi vì tôi đã sẵn sàng để đến cùng với các bạn, đã sẵn sàng để trao giá trị, đã sẵn sàng để phụng sự và tạo ảnh hưởng cũng như thay đổi. Thì đây chính là cơ hội cho các bạn. Và các bạn sẽ đánh tên và số điện thoại của mình. Listen. Get them numbers down. Come on, do it now. Các bạn hãy viết số điện thoại của mình vào trong khung chat. And let me put this into context. In the UK, to spend 2 days with me will cost you $2,000. Trong hoàn cảnh mà nếu các bạn ở Anh đó, thì khi các bạn tham gia sự kiện 2 ngày với tôi thì các bạn sẽ phải đầu tư một khoản là 2,000 pounds, did you say? 2,000 pounds, yes. 2.000 bảng. And nếu ở Anh, nobody spends 2 days with me and doesn't pay $2,000, because in the UK, that's what I'm worth. Because I know I can help you grow your business, but I'm not going to charge you $2,000. Bất kỳ một học viên nào của tôi đến với khóa học của tôi ở nước Anh thì họ đều phải trả 2.000 bảng hết, bởi vì cái giá trị mà họ nhận được nó quá là lớn, cho nên họ đều phải trả 2.000 bảng. Thế nhưng mà tôi thì sẽ không tính cái giá đó đối với các bạn ở Việt Nam. So put your name, put your number down, because if you do, you're going to get a lot. You're going to get to come and spend 2 days with me, and you're going to learn all the things that I've told you you're going to learn for just $98. Oh my God. $98. Vậy thì các bạn có biết không, thầy vừa giơ cái bảng lên và nó chỉ có giá là $98 cho 2 ngày chuyên sâu cùng với thầy.
ở Hà Nội chỉ với 98 đô. Vậy thì các bạn còn chần chờ gì nữa? Hãy viết tên và số điện thoại đi ạ. So I'm going to be there in Hanoi, 2 days, $98. Put your name, put your details down. The team will call you and they'll get you registered. And this is not happening until November. So you've got plenty of time to sort it out. Ồ, thật sự là tuyệt vời. Chương trình học bệ phóng doanh nghiệp của chúng ta 2 ngày chuyên sâu chỉ với 98 đô la và chúng ta có thể dành 2 ngày chuyên sâu cùng với thầy ở Hà Nội. 98 đô. Các bạn hãy viết tên và số điện thoại của mình để đăng ký. Sau đó thì ban tổ chức trường học sẽ gửi đội nhóm để liên hệ trực tiếp với các bạn. Name and number, that's all we need. Get your phone number, get your name, and the team will call you. Because let me tell you something, over them 2 days, I'm going to blow your mind with what I know. Các bạn biết không, tôi đảm bảo với các bạn với 2 ngày chuyên sâu cùng với tôi sẽ thay đổi hoàn toàn tư duy của các bạn. Bây giờ là lúc mà bạn có thể viết tên và số điện thoại để đăng ký. You're going to leave there with a very much detailed plan of what you've got to do, how you're going to do it. And that's the first step to you creating your super successful business. Khi bạn bước ra khỏi cái chương trình bệ phóng doanh nghiệp đó thì bạn sẽ có một bức tranh cực kỳ chi tiết về những cái bước tiếp theo mình cần phải làm như thế nào và cách làm nó như thế nào. So let me ask you a question. How many of you think that just being around my energy will help you grow and develop your business? If you do, you need to be at this event. So put your name, put your phone number down below. Nếu các bạn tin tưởng rằng khi bạn ở xung quanh người mà có tràn đầy năng lượng như tôi, một cái niềm đam mê và nhiệt huyết như tôi thì sẽ thay đổi được cái tư duy cũng như là cái doanh nghiệp của bạn. Nếu như bạn là một trong những người tin vào điều đó thì hãy đánh vào trong khung chat tên và số điện thoại của mình để đăng ký cho khóa học này. And let me ask you something. Like, you're here to learn about business. You're here to learn how to grow, how to develop. And the reason why, do you know, I'll tell you why people leave, my friend. Because they don't want to grow, they don't want to develop, they want to stay as they are. Có một người ở đây ghi rằng sao một số người lại rời đi. Họ rời đi bởi vì họ không muốn thay đổi, họ rời đi bởi vì họ không muốn phát triển, họ rời đi bởi vì họ muốn ở cái vị trí mà họ đang ở bây giờ. And I'm fine with that because I only want to work with serious individuals. And if that's you, get yourself booked on. Because listen, if I didn't learn these skills, I don't know where I'd be. Bản thân tôi thì tôi cũng không có cảm thấy có điều gì lạ lùng lắm khi một số người rời đi. Bởi vì cái điều mà tôi muốn đó là làm việc với những người thật sự nghiêm túc và sẵn sàng cho sự phát triển của mình. Bởi vì tôi đã học được kỹ năng này đã thay đổi cuộc đời tôi và tôi muốn điều đó thay đổi các bạn. So just to recap, if you want to become a sales master, you have to learn to serve before you sell. Các bạn thấy không? Cái điều quan trọng mà chúng ta học ngày hôm nay, trước khi chúng ta bán hàng, trước khi chúng ta bắt đầu cái quy trình bán hàng của chúng ta, thì cái việc đầu tiên đó chính là phụng sự trao giá trị. And that means first you must serve your client. So what I want you to do is I want you to work out how do you serve your client. Vậy thì trước khi bạn đến với chương trình bệ phóng doanh nghiệp nhé, hãy hỏi bản thân mình, chúng ta có trao được giá trị gì cho khách hàng của mình? Chúng ta phụng sự cho khách hàng của mình như thế nào? What do you do? Or what can you do to offer them value so they feel they've been served by you? Khi họ cảm thấy rằng bạn đang phục vụ họ nhờ cái giá trị gì mà mình mang lại cho họ. Next, you have to build authority. So when you serve, you will build authority, and you need to do that in your chosen industry if you want to be taken seriously. Và điểm thứ hai chúng ta học được là khi chúng ta đã ở trong khi chúng ta đã lựa chọn cái lĩnh vực mà chúng ta hoặc cái ngành kinh doanh mà chúng ta đang ở trong cái thị trường này ấy, thì chúng ta cần phải nghiêm túc tạo ra được những cái uy quyền, tạo ra được những cái ảnh hưởng. Because when you serve effectively by giving back, by adding value, by helping, you build authority, you will generate leads into your business. Bởi vì khi chúng ta phụng sự trao giá trị, chúng ta giúp đỡ con người thì chúng ta sẽ tự động xây dựng được một cái sự ảnh hưởng đến với con người. Và từ đây chúng ta sẽ tạo ra được những cái nhóm dẫn đầu, những cái nhóm khách hàng, những cái nhóm kết nối sâu. And that means you can then present your exciting sales offer. Và bước tiếp theo là khi chúng ta ngồi cùng với họ thuyết trình về cái lời đề nghị, cái lời chào hàng không thể từ chối. And when you learn how to seal the deal, you then get paid
an awful lot of money. Và bước thứ 5 khi chúng ta đi sâu hơn là cái bước mà chúng ta ký kết thỏa thuận, chốt sale với khách hàng. And that is the sales system that has the capability of creating six-figure earners amongst us. Đây chính là 5 bước mà chúng ta sẽ đi sâu, rất sâu để giúp chúng ta trở thành những cái người chủ của những doanh thu 6 con số. So let me ask you a question. As we start to get wrapped up for this evening session, write in the comments, what's been your biggest lesson this evening? Go ahead, write right now. Bây giờ là những giây phút cuối cùng của lớp học rồi. Các bạn hãy viết vào trong khung chat những gì mà các bạn học được ngày hôm nay. Điều gì mà bạn học được của ngày hôm nay. What's been your biggest takeaway, your biggest lesson? Write it in the comments right now. Go. Điều gì bạn đã học được? Điều gì lớn nhất mà bạn học được? Điều gì bạn học được nhiều nhất trong ngày hôm nay? What are you going to do differently in your business going forward? Okay, bigger from marketing. Absolutely. Change the way you market yourself. Sales and marketing go hand in hand. Give values before selling. Yeah, 100%. 100%. Tuyệt vời, 100%. Bạn ấy nói rằng trao giá trị trước khi bán. What else? What else? Come on, Còn what gì else? nữa? Các bạn học được điều gì lớn nhất ngày hôm nay nữa? Okay. Giving values to customer, creating authority. Yeah, create authority. Absolutely, absolutely. Absolutely. Changing mindset. Changing mindset, absolutely. Listen, as we get wrapped up, I just want to take this opportunity I want to wish every single one of you super success in the future. Right? All you've got to do, if you take one thing away from today. Trước hết là ngay tại thời điểm này thì tôi thật sự là muốn chúc cho các bạn có cuộc sống thành công và hạnh phúc trong tương lai. All I want you to do is just do it. Just get on with something. Do something. Do something. Tất cả những gì mà tôi muốn các bạn làm dựa trên những gì các bạn đã được học. Cái điều lớn nhất mà các bạn được học ngày hôm nay đó thì hãy hành động, làm một điều gì đó. Stop letting negativity, stop letting your little voices, stop letting your self-doubt, stop letting that control what you do. Đừng để những cái điều tiêu cực, những cái lời hội thoại hay những cái cuộc hội thoại nội tâm của bạn hay những cái sự nghi ngờ bản thân ấy, nó làm cho các bạn không hành động. Stop letting these things control your life because you'll never move forward. So if you take one thing away from this evening session, just take serious action. Đừng để những cái điều tiêu cực đó nó kiểm soát cuộc sống của bạn, con người của bạn. Ngay tại thời điểm này tôi muốn thật sự các bạn hãy hành động. Hãy học, bởi vì các bạn đã nói ở đây rằng bạn học được một điều gì đó quan trọng từ lớp học. Vậy thì hãy hành động, hãy làm một điều gì đó một cách nghiêm túc. And that means saying yes to every opportunity that comes your way. Yes to learning. Yes to empowerment. Yes to inspiration. And yes to business success. Điều đó có nghĩa là hãy từ bây giờ nói đồng ý với tất cả những cơ hội nào đến với các bạn. Tất cả những cơ hội được học hỏi, được trao quyền, được phát triển, được thay đổi. Thì hãy nói có với những cơ hội đó. And it's not too late. If you want to come along to the business launchpad, all you got to do is put your name, put your phone number down, and the team will call you. Vậy thì nhá, nếu các bạn có thể đến với chương trình, nếu bạn thật sự muốn đến với chương trình bệ phóng doanh nghiệp từ 2 ngày tới á, vào 2 ngày á, thì hãy để tên và số điện thoại của mình nhé. And I can't wait to see every single one of you succeed. And if you come along to Business Launchpad, I can't wait to see you and meet you there. Tôi thật sự sẵn sàng để trao giá trị và tôi thật sự muốn gặp tất cả các bạn ở sự kiện đó. Somebody say he cannot join or she cannot join because she lives in Ho Chi Minh City. It's the city in the south. Okay, that's fine. Okay, next time. But listen, put your number down and your name down because I'm flying all the way from London. That's further away than Ho Chi Minh City. Các bạn nhớ viết tên và số điện thoại của mình nhé vào trong khung chat. Các bạn nhớ là tôi sẽ bay từ Anh đấy, khoảng cách xa hơn rất nhiều so với các tỉnh thành phố của Việt Nam. And the reality is, like, my flight's going to be 12 hours. Like, how long's your flight going to be? Because how much do you want it? That's all I'll say.
Cái điều quan trọng là các bạn muốn điều gì, các bạn muốn học được điều gì và sẵn sàng làm điều gì. Còn tôi thì sẽ phải bay 12, 13 tiếng đấy. For now, I thank every single one of you for being here. I want to thank you for being here. Thank you, thank you, thank you. Và bây giờ tôi muốn thật sự dành lời cảm ơn đến từng người, tất cả các bạn, từng học viên của chúng ta trong lớp học ngày hôm nay vì các bạn đã có mặt ở đây. I also want to thank too my translator. So thank you, thank you, thank you. Và cảm ơn bạn phiên dịch. And I also want to thank Yes Business. So everyone, give a hand. Và chúng ta cùng vỗ tay để cảm ơn. Alrighty. Okay. And let me tell you something. I'm off to go and climb the Eiffel Tower. Bây giờ tôi phải đi để trèo tháp Eiffel Tower, tháp Eiffel. And I'm going to enjoy the sights of Paris. So I'm here for a few more days. So when I come to Vietnam next month and in November, I want you to have succeeded by then. I want to see what you've done by then. Bây giờ tôi sẽ phải rời Zoom của chúng ta để đi trèo tháp Eiffel, và từ trên đỉnh của tháp Eiffel tôi sẽ nhìn thấy cái vẻ đẹp của Paris, thủ đô Paris. Và trong tháng tới cũng như là tháng 11, tháng 9 và tháng 11 tôi sẽ có mặt ở Việt Nam. Tôi rất hy vọng từ bây giờ cho đến cái thời điểm mà chúng ta gặp nhau ấy, các bạn sẽ có nhiều những cái thay đổi để các bạn có thể chia sẻ cùng với tôi khi các bạn gặp tôi. Please just do something. Something's better than nothing. How many agree with that? Type yes if you do. Các bạn nhớ không? Tôi nói câu này nhé, chúng ta phải làm một điều gì đó. Khi chúng ta phải làm điều gì đó còn hơn là không làm gì cả. Đúng không nào? Vậy thì nếu các bạn đồng ý với tôi, hãy đánh vào trong khung chat yes, đánh tên và số điện thoại của mình vào trong khung chat. Absolutely. And remember, for just $98, we can spend 2 days together, okay? You put your name, put your number, and let's just do this, because I want you to win the way I win. Và các bạn nhớ không, tôi chắc không cần phải nhắc về con số nữa, nhưng mà nó chỉ là $98 và chúng ta có thể dành 2 ngày chuyên sâu cùng với nhau. Tôi muốn các bạn chiến thắng theo cái cách mà tôi đã chiến thắng.